doesn't work, then you know who to. Okay, hello. Welcome to another correction of writing video by Johnny. So Johnny IELTS. So I'm here, and we have 3 essays to correct today from Mr. Vũ, Mr. Trung, and Miss Lin. And this is class IELTS 39. Okay, so writing task 1, the chart below shows what anthropology graduates from one university did after finishing their undergraduate degree course. And the table below here, the table shows the salaries of the anthropologists in work after 5 years. So what is anthropology and anthropologist? Anthropos in Greek means human. Anthropology is learning about mankind. Nhân chủng học. Cái biểu đồ mà bên dưới này nó show được những cái người mà tốt nghiệp cái ngành nhân chủng học từ một đại học làm cái gì sau khi hoàn thành cái bằng undergraduate của họ. Thì cái bảng bên dưới này nó show được cái lương của những cái người mà học ngành nhân chủng học ở nơi làm việc sau 5 năm. And of course, you have to summarize information by selecting and reporting the main features and make comparison where relevant. Đương nhiên là phải so sánh thông tin, lựa chọn từng phần những ý chính. So sánh bất kỳ nó nào cũng liên quan thôi. So you can see here, it's a destination of anthropology graduates. 52% go to full-time work. Hơn một nửa là đi vào làm việc toàn thời gian nè. Part-time work, it's about 15%. Part-time work plus postgrad study, học lên master và làm bán thời gian ở 5% thôi, just 5%. Full-time postgrad study, it means they don't work. Dành toàn thời gian để học lên master, 8%. 12% is like unemployed, không có nghề nghiệp, unemployed, and they don't even study, cũng chẳng học. And 8% is not known because maybe they did not answer the question in a questionnaire or something. 8% còn lại là không biết được họ làm gì luôn, có thể là họ không trả lời. And then salary of anthropology graduates after 5 years of work. Lương của những người mà tốt nghiệp từ cái ngành nhân chủng học sau 5 năm làm nè. This is type of employment. Loại thuê mướn, cái loại mà lao động, chủng loại lao động. Freelance consultants, những cái người mà giống như là consultant là mấy cái người mà chuyên đưa ra lời khuyên á, lời khuyên cá nhân, những người mà gọi là tư vấn á, những người tư vấn mà làm việc tự do á, freelance consultants. Government sectors, ở cái mảng công làm việc chính quyền, and private companies làm việc những công ty tư nhân. You can see the percentage here. Alright, let's look at what Miss Lin do, what Miss Lin did. It seems like, oh my god, Miss Lin and Mr. Vũ, you did a lot. You did write a lot. It's equal to a test 2 already. And Mr. Trung, it's actually a bit better. 195, you see, 195 nè. Okay. Remember, in a real exam situation, it's very difficult to write more, to write like 200 something like this, okay? Because you have to use the remaining time for test 2. So you have to try to make it shorter. Phải làm sao cho nó ngắn lại, còn khoảng 190, 170 gì đó thôi. Shorter like 170 to 190, something like that. Now, the given pie chart illustrated occupations. Nghề nghiệp. Ủa vậy thất nghiệp phải nghề nghiệp không? Unemployed, is that unemployed unemployment? No, it's not. Destination is like actually how they end up, where they end up. Cái điểm đến giống như là họ kết thúc là như thế nào á. So I don't think occupations, it's that good. Okay, but on the other hand, maybe occupation is good. Chắc occupation chắc vẫn ổn. Nghề nghiệp. From a graduate university. Okay, from one university, okay. After graduating a degree course.
This is actually basically undergraduate degree course, right? So it's a degree course, một cái khóa học cấp bằng cử nhân đàng hoàng. While the table gives information of their remuneration. Muna means money. Remunerations mean compensation or salary. Sự bù trừ trả tiền lại, tức là trả lương. After 5 years of work in 3 different business sectors. Very good. Very good. Phần đông người tốt nghiệp đã tham gia vào sự tuyển dụng lao động. Yeah, of course. Với một cái sự áp đảo, full-time work with a predominance in full-time work. Very good. In terms of the table, the salary they can receive was over $2,000, and government sector was a favorable option for graduates. Và cái mảng công đã là cái chỗ mà rất là hứng thú của những người mà graduates. I don't think the last thing you just mentioned is correct. Thầy không nghĩ là cái phần mà em nói là cái gì? Cái mảng mà công nó đã là một cái tùy chọn và ưa thích hơn của những người mà tốt nghiệp đâu. I don't think this one is correct. Because if you see here, all of the percentages you combine together, it should arrive at 100%. Mấy cái con số phần trăm này mình cộng lại hết nó vẫn ra 100, 100, 100. It's 100%, 100%, and 100%. So this table doesn't actually tells you which type of employment is more favorable among students, okay? Among graduates. Mấy con số này mình cộng lại 5, 15, 40, 40 nó cộng lại nó vẫn ra 100%. Mấy cái này cộng lại ra 100% nè. Này cộng lại ra 100% luôn. Cái này nó không thực sự nói lên là cái phần loại thuê mướn nào được hấp dẫn hơn đối với lại những người mà lao động. I don't think what you said here is true. Okay. You can say that 50% of government sector, 50% is for the government sector that receive more than $10,000. Cái 50% này dành cho cái mảng government sector và nhận được hơn 100.000. Nó mới đúng. And half of governmental employees, và một nửa của những người nhân viên chính quyền, and half of governmental employees who work in this field or work in this profession receive okay, this is no I don't think there's a time mentioned here. Không nghĩ chứ là nó có không thời gian được mention đâu. Who work in this profession receive this hefty compensation. Và một nửa của những người nhân viên chính quyền mà làm việc trong cái ngành này nhận được cái sự bù trừ trả phí cao như thế này. You understand, like Miss Lin? Because here, look at this one. Government sectors, 50% of them receive this salary 100,000, more than 100,000. So you can say that half of governmental employees who work in anthropology or this profession receive this hefty compensation. Đó, Linh hiểu tại sao thầy ghi vậy không? You understand why I wrote like that? Yeah. Yes. So be careful with the logic, okay? Sometimes you assume something, but it's not true. It's not given in this
past one, ok. Đôi khi mình lỡ mình assume, mình coi như là đúng nhưng thực sự nó chẳng đúng đâu. Cẩn thận cái logic nha, be careful with the logic, ok. Alright. Now, as is illustrated in the pie chart, with over a half. Only account for. Này giống liệt kê số liệu à Linh ơi. You are basically, you need to compare the numbers, okay? Like if you say part-time work and post-grad study, only 5%, it is a tenth of the number you mentioned before. Mình có thể ghi là cái part-time work và cái post-grad study này nó chỉ có chiếm khoảng 1/10 của cái con số mình vừa mới nói tới thôi. Tức là 1/10 của 50 là 5. Đó là một sự so sánh. That's a good comparison when you say that. Part-time work and post-grad study. Only account for a tenth of that. 1/10 của số đó. That is a comparison. Đó là một cái sự so sánh đấy. The percentage of people who opt for part-time work. Cái này có sự so sánh là this is a good comparison. Very good. The full-time post-grad study. A notable feature was that nearly a tenth of students of the students. 1/10 của những sinh viên are either unemployed. A tenth means 10%. Well, where's that? Either unemployed, okay. Either unemployed or having unknown employment status, hoặc là không có một cái status, trạng thái mà nghề nghiệp ổn định nào cả. Okay, good. Moving on to the table. Well, does it sound a bit too spoken language now? Move on. Nó nghe có vẻ nó giống như là nó văn nói quá. I think. Thầy ơi, sorry. Em nhắc cái này cái thầy. Yes. Cái chỗ unemployed này mình có thể bỏ luôn được không? Tại vì em thấy nó, ý là em nghĩ cái câu mà cái unemployed này mình bỏ luôn cái phần đó luôn không? Thì maybe là bài nó sẽ ngắn lại một xíu. Where? Ý là nguyên cái phần mà unemployed này mình bỏ luôn á. Có nghĩa là nó là không phải là dữ kiện quan trọng. Ý là em nghĩ là vậy á. Em cũng không chắc. This one is not important? Yeah, it's not important. That's why. Yeah. You think so? Tại vì em cũng có nói về cái đó một ở dưới bài của em á, mà em cũng hơi lưỡng lự là mình có nên bỏ hay là có thêm. Là có nên nhắc tới một lần, ít nhất là lần, tại vì cái này cũng là một cái phần trong cái bánh này mà. It's a part of the pie chart, so basically it's good to mention them, I think. Yeah, okay. Yeah, okay. Moving on to the table, you can say regarding the table. Regarding the table, I think it sounds a bit more formal. Nghe có vẻ trịnh trọng hơn. Regarding the table, the figure of anthropologists who work in governmental sectors, using over $100,000. Reach a half. I don't think you mentioned after 5 years, right? Did you? Okay, you did mention here after 5 years of work. Okay. Có nói phần mở bài là after 5 years of work rồi, sau 5 năm làm việc. Okay. Okay, reach a half will start off. Trong khi cái điều đó của freelance consultant and private companies depicted lower figures with 40 and 30% respectively. Cái chỗ này nó phải có phần trăm nha, nó phải có cái dấu phẩy và respectively nha. You need a comma and a respectively, okay? And then here, maybe it's better to mention percent again. On the other hand, 2/5, 2/5. Are you sure 2/5?
Working as nha, làm việc như là những người mà tư vấn tự do nha, chứ không phải làm việc cho những người đó. Be careful because this is type employment is this one is who they are, not who they work for, right? Họ là ai, chứ không phải là họ đang làm việc cho ai. So this one is once working as a freelance consultant, đi làm việc như là những người tư vấn mà tự do. What are two remaining data? Look at the similarity. I think here you use the wrong tense. Just gain, okay? Cái bài thực sự chỉ cần là dùng thì hiện tại đơn là được rồi. I think here for this task you only need present simple is enough. Look at the similarity. Nhìn vào sự giống nhau ha. Let's just say that the two remaining data are similar, okay? Chỉ cần là asimilar là được rồi, asimilar. Taking up over less than a third. Chiếm hơn còn ít hơn nữa là sao? Chiếm ít hơn 1/3. Taking up less than a third. Không còn là student nữa nha, là làm việc rồi, không còn student nữa. They are no longer student because they are working now. Regarding, không cần là down. Regarding those here mean those people, you know, or those anthropologists. You can use those here to refer to anthropologists. Có thể dùng chữ those này để mà nhắc đến những người học anthropology này. Ít hơn 75.000 đô của lương nói chung thôi mà. I think salary in general. I think so. Private companies were dominant. Successively. Successive means like something come after another thing, okay? Successive tức là cứ theo liên tiếp, cái này tiếp nối cái kia nha. Chứ nó không có nghĩa là tương xứng đâu nha. It doesn't mean respectively. So you need to use another form, okay? Dùng cái dạng tính từ của respective. Use the word respective as a adjective, okay? With a respective compared to 5% and 10% of freelance consultant and government sectors. Không cần lặp lại respective ở đây nữa trong cùng câu. In the same sentence, you do not have to repeat the word respective again, I think. But I think that's just too many things you are writing about, I think. Các bạn nói quá nhiều, I think. Ví dụ như là cái table bên dưới này các bạn cần so sánh là cái nào lớn nhất thôi. Like for example, I think in this table below, you only need to mention like freelance consultants. This one is the biggest number. And then this one is still the biggest number, but for private companies, this one is the biggest number. For example, I don't think you have to mention every little details, you know. Nhớ là những cái bảng nhiều số như thế này, các bạn chưa từng gặp một cái bảng mà gần cả chục số đâu. Lúc đó các bạn phải biết chắc lọc ra cái nào đáng nói nhất. When you have a table that has like 20 different numbers, you have to see which one is the one worth mentioning the most, you know. So be careful, okay? You do not have enough time to write this much in a real exam situation. Perform after graduation from one university and the accompanying table. Cái bảng đi theo cùng the accompanying
table, accompanying table, provides figures of salary of anthropologists in work after 5 years. Good. Regarding a pie chart. Engage in a full-time job. You do not need to mention these things. Thực sự là cái vụ mà 5% dựa vào report này không quan trọng. These 5% account to report is not important to mention those. You can just stop here at the smallest portion. Chỉ cần dừng ở đây thôi, không cần phải nêu 5% gì hết á. The chart also shows the percentage of other activity for students during the studies. Trong lúc mà họ có học, including part-time work. Thực sự có thể là để cái dấu ngoặc này được nha. You can actually write it in brackets, parentheses like this. In full-time activities. Nhưng mà cái chỗ này phải có dấu phẩy này nè. Cái bị dính này hoài luôn, cái vụ dấu phẩy camera the Oxford comma này hoài luôn. And unknown activities. Bạn gói gọn nó thành chung một câu như vậy nó sẽ đỡ tốn chữ hơn. If you combine them all in one complex sentence like this, actually shorter, make your essay shorter. Current table. Một sự áp đảo của những sinh viên ngành nhân chủng học này nó thể hiện ở hai cái. Một sự áp đảo thì nó thể hiện bản thân nó. Manifest itself. It manifests itself. Nó thể hiện bản thân nó ra. Một sự áp đảo của những sinh viên này nó thể hiện bản thân nó ra ở hai cái mảng. With the highest pay range over $100,000. These are. Cái chỗ này, hai câu này, hai cái ý này có liên quan nhau. These two are basically related. So maybe comma and then these. Phẩy thôi, xong rồi these như này. These are freelance consultant and government sector. Interestingly, the two sectors witness a pattern in which hai cái mảng này nó đã chứng kiến một cái phương cách mà trong đó cái sự tham gia của những người theo ngành nhân chủng học nó gia tăng. Gia tăng theo cái kiểu mà nó cứ liên tục gia tăng theo kiểu mà liên quan với page ranges. What do you mean page ranges? So this one is something confusing. Careful. I think what he meant is pay cả tiền á, pay ranges I think. Nó chỉ là cái page range thôi, cái phạm vi trả tiền thôi. Just pay range or payment range I think. USSD. USD. Meanwhile, in private companies, anthropologists' massive involvement falls in a pay range of. Cái chữ pay range ở dưới. Pay range nè. Nhưng mà qua đoạn mới rồi pay range có thể lặp lại được đâu sao đâu. When you go to a new paragraph, you can repeat things, no problem, I think. Đấy là cái đoạn trước là chắc anh Trung mình nói chữ pay range đó, nhưng mà viết sai chính tả thôi. Yeah. Trung nhỏ tuổi hơn Vũ nha. Yeah.
Nhỏ 2 tuổi. Ok. Em mới học sinh cấp 3 rồi, anh Vũ đừng gọi em là chị ạ. What do you mean? Trước anh ấy gọi em chị, em kiểu Chết cha. Ok. It's okay. You know, It's okay. in the workplace, we can use these pronouns just to sound more polite. Có thể dùng những đại từ như vậy để mà nghe có vẻ lịch sự hơn. No problem. It doesn't mean that you are older, you know. Em quen là ai cũng kêu em là anh chị hết trơn. Anh Trung, anh Trung, chị Linh. Được theo sau bởi followed by the pay ranges. Pay ranges hoài nha. For and không cần phải pay range nữa, just use the word range, it's fine. Không được range. Hơi phức tạp nha. This is a bit too complicated. I think here is complicated. Too complicated and it doesn't look good. Phức tạp quá. Actually, this one is too complicated and doesn't look or sound that good. Tại vì bạn cho quá nhiều số vào đây, nó tạo cảm giác mệt mỏi lắm. You are putting too many numbers here. It sounds a bit too like, you know, doesn't look or sound that good. Cảm giác nhức đầu luôn á. Và cái này giống như bạn đang liệt kê số liệu đúng không? You are, I think here you are declaring or listing numbers out. I think that's a big downfall of your essay, even though the other part looks fine. Nhưng mà cái đoạn cuối này nó có vẻ liệt kê số liệu quá nhiều và nó mệt mỏi, nhìn phát mệt luôn á. I think the majority of your essay looks good, but the last paragraph looks too much number. And it looks painful to read. Đọc một phát mệt mỏi, đau đớn luôn. And there should be more comparison, like how many time difference, something like that, how many percentage difference, something like that, phần trăm khác biệt hoặc là cái sự cách nhau bao nhiêu lần gì đó. Okay, Mr. Vũ, your turn. You should get excited, huh? The destination of graduate who finished their anthropology graduate Sydney Greek course in Australian pie chart. Thống kê về lương, what is the salary statistic? Thống kê lương nó chỉ là một thứ thôi. Salary statistic is basically considered as one thing. So basically use the word is, okay? Yeah. Is illustrated in the table, is illustrated in the table. On the table, in the table. I think on the table, I think. Dạ, em không chắc. It shows in the pie chart or on the pie chart. I think in the pie chart is fine. Yeah, not sure. Overall, most of the graduate had full-time jobs. Hình như nghe đồn là sai thì vậy. Dạ đúng rồi, em I think you use a wrong tense now. Dạ đúng rồi, em thấy nó có chữ did cái thầy, did from one user, did after finishing their undergraduate á, là em okay, they say did after finishing their graduate degree course. I see. So I think here in this essay it's quite debatable with the time. I think cái bài essay cũng hơi bị gọi là đáng để người ta tranh luận về cái cách sử dụng thì, I think. Dạ, em thấy chưa did nên em chuyển thành quá khứ hết luôn rồi. Okay, if you see did here, just turn to past tense, I think. Dạ, đúng rồi.
Thì 100.000 cũng thực sự cũng là hơn 75. If it's 100,000, it's actually more than 75,000, of course. Also, ngoài ra thì cũng also, employees in the private sector were generally paid less. Nhìn chung là họ được trả ít tiền hơn. Firstly, just over half. After graduates, go on to work. Spoken language, văn nói nha. What after graduates, work full time đi. Cái khúc này nó chưa thành câu hoàn chỉnh nè. This is not a complete sentence. Careful. Những người mà chọn học full-time postgraduate và những người mà làm chuyện postgraduate study trong khi làm việc bán thời gian mà theo lượt là chiếm khoảng 8 đến 5% một cách tương xứng. Nó thiếu cái gì đó đằng sau đúng không mọi người? Thiếu cụm từ chính. There's no main verb in here. Dạ đúng rồi, thiếu động từ. Ok. Bỏ này đi. Yeah. So this one become the main verb now. Đây là trở thành động từ chính nè. Yeah. Okay, remarkably, it can be seen that 12% of graduates are employed after their graduation. Cảm thấy là mấy bạn vẫn chưa có thực sự là so sánh số liệu, chỉ là đưa liệt kê ra thôi. It feels like you need to compare numbers more. Like con số 15% này là nó cỡ khoảng dưới cỡ khoảng 1/3 của cái số 1/2 này đúng không mọi người? 15% is half, a third of a half. So compared to only a third of that, chỉ 1/3 của cái số đó. A third of that working part time. Dạ cái chỗ 12 là mình có thể a tenth of that cũng được. A tenth of graduate cũng được. A tenth thôi, thành 1/10 là gần 10%. It just say here, okay, it makes sense that a tenth of graduate. Yeah. Graduates are unemployed after graduation. I wonder when Mr. Vũ want to retake his exam. Chưa rồi. Thôi em để relax để qua Tết. Em cũng không có rush lắm nữa. Sometimes you need to take time to learn. Yeah. You don't want to spend another 5 million without any improvement, do you? Dạ đúng rồi. Ok. Nên thôi để You don't want that to happen. Yeah. Tốn thêm 5 triệu không cải thiện gì hết. Không. Nên thôi ráng nhịn tới qua Tết. Nói thiệt, tháng 4, bắt đầu tháng 4 hãy I think around April, maybe take exam around that. Dạ. Sao tháng sinh nhật của Bạch Dương đấy? Dạ. Em sinh tháng 12 tháng 4 mà. I know. You are an Aries. Yeah. After graduation. Ủa lặp lại cái after graduation này. You repeat the same thing here. Dạ, tại vì từ cái đây là em dùng quá khứ hết. Okay, let's say after working for 5 years, okay? Yeah. Okay, I thought 80% of.
Tổng là 80% của những người này kiếm được ít nhất 75.000, mà trong đó một nửa cái số đó tức là 40%. Half of them, actually 40% of this one. I think this one is a good writing. I think it's good. The same. Similar. Dạ. Bây giờ cứ bị sai cái chỗ đó hoài. Cái the same hoài. Quen á. Trọng. A similar proportion of graduates who work in the more of them earn more than 1,000. Thay vì lặp lại cái số này có cách nào khác hay hơn không? Instead of writing 100,000, what can we do to make it sound better? More of them achieve a six-figure salary. Nhiều trong họ đạt được cái lương 6 số. 6 số là chịu 6 số rồi. It's like, sorry, 100,000 is six figure. 100.000 là 6 số rồi. Hỏi lương anh ơi, lương chị được mấy số? Oh my god, never ask that. Never ask how many figure is your salary. I was like, what? Thiệt luôn, cái câu đó là lỗ mãn lắm luôn á, đặc biệt trong mâm cơm bàn ăn gặp họ hàng ấy, thiệt. Em nghe hoài luôn. That question is rude. You have to let them know that it's rude, you know, otherwise they'll keep asking that. Phải cho họ biết là cái chuyện hỏi như vậy là lỗ mãn, thô lỗ. Em cũng ráng cố gắng né tránh rồi, em cũng kêu là đủ sai. Mình không thể né tránh được, càng né tránh họ sẽ càng lớn tới. Cái mentality của người Việt là như vậy, mình phải chỉnh họ. You have to fix them because the mindset of Vietnamese people, you know, they need to learn discipline. This whole country needs to learn discipline. More of them achieve a six-figure salary, which accounted for percent of all employees who were employed by the government. Lặp lại này nè, you repeat the same words. Câu người mà work in private company however very less. Cái hai cái ý này liên quan nhau nha. These two are related. We are praying. Khi mà chỉ có 5% của họ kiếm được tối thiểu là 75.000. Bây giờ 20% biến thành a fifth đi, 1/5 đi. We just say a fifth, 20%. Civil workers. Wait, civil, những người làm việc dân sự. What? Những người làm việc dân sự là sao? What do you mean civil workers? Ý là kiểu private đó thầy, làm private đó. Có nghĩa là làm bình thường đó thầy. Mà em không em cũng hơi confused cái khúc này một xíu. Em cũng hỏi bạn em mà em cũng cũng nó cho em từ này mà em cũng confused một xíu. Civil là dân sự. Thành giống như kiểu giữa civil và criminal, hình sự và dân sự á. Freelancing. Chắc mình dùng cái từ khác rồi hay hả? Đây cũng government workers, I think. Hai số 1/5 và cái 45% này là half đi. Just say this one is half. See, less number, less headache. Ít số hơn, ít nhức đầu. Ủa, một số này là 25.000.
25.000 đến 49.000 là nó là cái hạng mục trả lương thấp nhất luôn á. This one is the lowest paid 49 à? category. This is the lowest 49. paid category. 49 hay 49, cái đó là 4. Constitute, tạo ra, constitute the lowest paid category. Yeah. Tạo nên, nó cấu thành nên cái hạng mục mà trả lương thấp nhất. Yeah. Ủa, cái này có nhiều dấu phẩy không cần thiết. There are commas that is not necessary. Okay, this is plural, số nhiều, cho nên là hai cái mà. Constituted, quá khứ. Constituted, lowest paid Yeah. category. Okay. Okay, Yeah. good enough, I think. I think it's good enough now. Any question? Dạ không thầy. All right, we need to. Okay, what's the next one? The next one should be count 15, test 4, writing test 2. Okay. And then you finish count 15, right? Yeah. Okay. What's the deadline again? Qua Tết thì anh. No. Deadline is mùng 30. Deadline Oh my God. 24. Oh my. What's the problem? You have an exam afterwards. Yeah, okay. Saturday, the 21st of January 2023. What's the problem? I see no problem. Without deadlines, people would not work. I strongly believe in that because these days, the amount of people, the number of people working passionately is not much. And the whole society would not work without deadline. Unfortunately. Anyway, any question? Dạ không thầy. Okay, No. good. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.